Cách để mồi nước máy bơm ha. Để mồi nước máy bơm thì chúng ta mở motor quay lên. Chúng ta mở công tắc điện, chuẩn bị một cái xô nước ha. Xô nước chúng ta có một cái cốc nước nhỏ này. Rồi chúng ta cắm điện vô. Đó, cắm điện vô. Motor bắt đầu kêu. Motor có bắt đầu kêu, cái xong bắt đầu bạn đổ nước vô như thế này. Bạn mở ra đổ nước vô. Đấy. Đổ nước vô. Thường thì nếu mà bình thường vừa nãy tôi mở thì nó xì nước ra đầu này này. Nó xì nước, khi nào mà nó xì nước ra rồi thì các bạn bạn đẩy xoay vào, đẩy vào cho cái đầu này nó nối, nó bịt vô cái ống này ha. Xong rồi ta nối cái ống này vô đây. Đấy thì nó sẽ bơm nước lên cái bình nước bên nóc nhà trên đấy đó. Có bình nước trên nóc nhà ha. Rồi. Nhưng mà hiện tại giờ nó chưa xì, vừa nãy tôi làm là có xì đấy các bạn. Nhưng mà nhiều khi trục chặt cái này làm cũng lâu lắm. Bữa tôi phải mất cả buổi, nhiều khi cả buổi mới làm được. Nhiều khi nó trục chặt cái gì đó, nó bị motor của chúng ta nó bị cái gì đó. Đấy các bạn thấy không? Đó, nó chảy nước thấy không? Đó. Khi nào mà nó chảy nhiều rồi á, thì chúng ta mới nó chảy ào ra thì bắt đầu chúng ta mới đẩy cho nó nối liền lại ha. Đó, nó mới chảy chút xíu à. Cái này nó thiếu hơi á, nó bị không kín nữa các bạn ha. Thì cho ta ấy đổ nước mồi xong chúng ta bịt lại, bịt hai cái đầu này, bịt cái đầu này với bịt cái đầu này lại, cho nước nó chảy ra thật nhiều vô. Xong bắt đầu mà chưa nhiều rồi, bắt đầu chúng ta đẩy vào xoay bịt để cho đẩy lại, xong chúng ta nhét cái ống cao su vô, ống nước vô ha. Hiện tại thì vẫn chưa được. Lúc trước tôi thử cũng phải nguyên cả buổi chiều đó chứ bạn. Đấy, nó chảy ra thấy không? Nhưng mà khi nào nó chảy nhiều mới được. Rồi, video này xin tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn lần sau. Đây chắc tôi phải loay hoay tới cả buổi này chưa chắc xong nữa. Rồi, hẹn gặp lại các bạn sau ha.